đăng ký nữa à? Lẹ thôi nha, chỉ còn 3 phút để quay thôi đó. chấm tâm được rồi, chấm
cao. Tại nhà ông móc lậu mà. Tắm hết á. Từ gì bây giờ để nó ghĩa đủ, đừng có tắm nó liền. Luôn đã. Tắm vô không thấy không? Ủa cái cội mà sao dặn cái mà cội dặn cái gì? Thì con áp vô nhìn thử. Sao nó nằm trên cao quá không? Bởi vì có đuôi nó trắng rồi sao nó nó tắm nó vụ hết. Cái này mày không muốn rồi. Nãy muốn rồi á. Em thấy nó hơi thơm á. Bây giờ cho nó tắm đi cho nó. Không, mình bắt nó ra mình bóp lại có gì đâu. Bóp lại nó thấy không? Không. Bẻ nó xuống xíu ra đâu. Dính lên quá. Phải nó gác lên. Từ. Không mà giờ cho tắm thử á. Nhiều khi hồi nãy mình đè cái kia xuống Giờ chúng ta phải sắm lồng khác rồi. Bỏ luôn à? nó bỏ. Cái gọn này nữa. Dài quá đụng đuôi kìa. Nó gác lên biết nó mới vĩnh lên. Chim chú hiện nó ra lên đuôi lẻ thiệt chứ. Mới có mấy phút hồ mà ra đâu mấy phân vậy. Đi là trên cao mà. Cái này để đeo nông bè đó không? Bẻ rồi á. Không phải chưa sợ bẻ lố. Không dám bẻ nữa. Chú thấy con bẻ không? Bẻ xuống rồi đó. Tại nói đuôi chú. Nó có xuống nữa không ta? Bẻ ra. Bẻ đủ sao nó rớt luôn. Thôi vậy là được rồi, tại vì con chim này cũng khó chịu lắm, con chim này dãy ghê á. Nó còn mấy con nó quen á, bắt nó nằm im luôn à. Lúc tắm nó ướt nó nặng nước xuống tắm thử được không? Từ từ đã để ngồi tí, giờ nó đừng có rỉ. Nó sao tự nhiên đâu đuôi dài hơn bình thường.